Chào mọi người, đây là kênh radio của Châu, nơi Châu chia sẻ những suy nghĩ của mình về mọi thứ xung quanh. Hôm nay mình muốn đề cập đến một chủ đề mà dạo gần đây đang rất nhạy cảm, chính là tâm lý của tuổi dậy thì. Có một câu nói được viral rất mạnh mẽ về vấn đề này là: người lớn đã từng là trẻ em, nhưng trẻ em chưa từng là người lớn. Khi đọc được câu này là mình khựng lại vài phút, thậm chí là vài ngày, rồi thỉnh thoảng nhìn lại bản thân mình lúc còn là trẻ em đã từng như thế nào, và những năm gần đây mình đối xử với các đứa trẻ xung quanh ra sao. Nhớ lại, mình được sinh ra ở thời điểm chuyển giao của công nghệ số, lúc mà bản thân nó còn chưa rõ ràng về hình dạng, rồi từ những bước đi chập chững đầu tiên đến lúc này, một thời đại mà con người sống và sinh hoạt gần như không thể thiếu công nghệ hay là thiết bị hiện đại. Mình của ngày xưa và các em của lúc này là hai phiên bản hoàn toàn khác nhau. Các bạn sẽ cảm thấy rất quen khi nghe câu lúc bằng tuổi tụi bay thì tao làm gì có điện thoại xịn, hay ti tỉ gì đó khác nữa, của rất nhiều bậc cha chú đã từng nói như vậy với tụi mình, đúng không? Và bây giờ cũng vậy, chính bản thân mình cũng từng nói, từng nghĩ về câu nói đó vài lần khi nhìn các em ở lúc này. Càng phát triển, càng được tiếp xúc nhiều hơn với thế giới, thì sự chuyển biến trong nhận thức, góc nhìn, quan điểm và lối tư duy hay cách bạn thể hiện ra bên ngoài nó cũng được thay đổi theo. Còn tích cực hay tiêu cực thì còn phụ thuộc vào những điều mà bạn nghe, nhìn mỗi ngày, hay nói cách khác là môi trường xung quanh tác động đến bạn như thế nào. Và một yếu tố mà Châu nghĩ là quan trọng nhất vẫn là tính cách của đối tượng tiếp thu. Dù có là người lớn hay trẻ em thì vẫn có người lạc quan và không ít người bi quan. Vậy lý do từ đâu mà hình thành nên tính cách này? Châu nghĩ cách nuôi dạy, giáo dục trẻ em là một công việc không đơn giản, hay nói đúng hơn là việc khó nhất trên đời này. Trồng cây khó một thì trồng người khó hơn gấp trăm, gấp ngàn lần như vậy. Mỗi một đứa trẻ khi sinh ra đều như một tập giấy trắng không tì vết. Và khi các em lắng nghe, quan sát ở môi trường sống xung quanh, thì những tờ giấy trắng đó dần được lấp đầy thông tin, bao gồm hình ảnh, âm thanh, về người, về vật, về tất tần tật những gì mà các em được trải qua. Vậy lúc này mình có thể suy ra được góc nhìn tiêu cực của các em khi giải quyết vấn đề phần lớn là do đâu? Chính là do những nét khắc họa trong tập giấy trắng năm xưa khi các em còn ở trong vòng tay gia đình. Cách cư xử, lời nói của một đứa trẻ chính là tấm gương phản chiếu lớn nhất về thành viên trong gia đình và về môi trường sống của chính đứa trẻ đó. Điều hiển nhiên là những đứa trẻ này sẽ bắt chước cách mà ông bà, cha mẹ hoặc anh chị trong gia đình đối xử với nhau mỗi giây, mỗi phút và mỗi ngày, được tiếp thu những hành động và lời nói được lặp đi lặp lại, rồi được chính các em thể hiện lại với gia đình bằng hành động và lời nói đó. Dần dần sẽ trở thành thói quen, sau cùng sẽ chính là bản tính của trẻ. Vậy có thể nói những đứa trẻ ở hiện tại, ở thời đại công nghệ số, còn có thêm một nguy cơ tác động nữa mà hàng ngày các bậc cha mẹ vì để con yên lặng không khóc, vì để con tập trung ăn cơm, vì để con không chạy nhảy lung tung khó giữ nữa, chính là sức mạnh của các thiết bị thông minh. Vì các thông tin mà các em nhận được và thẩm thấu vào bộ não khi xem trên các thiết bị, nếu như không được kiểm soát, sàng lọc cẩn thận, sẽ bị phản tác dụng và thậm chí là ảnh hưởng xấu mà ngay cả chính người lớn lại chủ quan và lơ là, và dần sẽ không thể cứu vãn được nếu như không thay đổi cách giáo dục kịp thời. Và lý do cuối cùng cho câu hỏi tại sao tâm lý trẻ em bây giờ lại dễ tiêu cực và mong manh đến như vậy mà mình muốn đề cập, đó chính là việc cảm nhận được sự đồng cảm từ gia đình. Ở thời điểm mà chúng ta còn là trẻ em thì việc giáo dục kết hợp với đòn roi là bình thường. Việc điểm số không cao bị la rầy cũng là bình thường. Việc bỏ công ra nhưng không nhận lại được sự công nhận cũng hết sức bình thường, mặc dù cũng buồn chút xíu đó. Vì lúc đó đa số cha mẹ đều như vậy, nên chúng ta cảm thấy ai cũng như ai, đều có sự đồng cảm. Vì mình bị la thì bạn mình nó cũng bị chửi, đứa nào cũng như vậy. Dần dà điều đó nó ăn sâu vào trong tâm trí, và vô hình trung nó lại trở thành một sự thật hiển nhiên không có gì để bàn tới. Nhưng chính lúc này thì không còn phù hợp nữa, vì mọi gia đình đều cố gắng thay đổi cách giáo dục không sử dụng đòn roi nữa. Thay vào đó, các bậc phụ huynh đang dần hướng đến lối giáo dục văn minh hơn, không cưỡng chế, không công kích bằng lời nói hay hành động, và cố gắng giao tiếp với trẻ và tập ghi nhận những công lao và thành tích mà các bé đã dày công mài dũa. Do đó, số ít những đứa trẻ ngay lúc này vẫn còn phải nhận những phương pháp giáo dục cũ sẽ cảm thấy như thế nào? Có lẽ là lạc lõng, khép mình, rồi tự cô lập,
khi không tìm được điểm đồng cảm. Và hậu quả mà những người làm cha mẹ này đã phải nhận được trong thời gian gần đây thực sự quá đau lòng. Do đó chúng ta, những người được pháp luật công nhận là người lớn về mặt sinh học, đã từng trải qua khoảng thời gian được làm trẻ em, được sai, được sửa, được kết quả là người lớn như ngày hôm nay. Còn các thế hệ trẻ sau này, các em chưa từng có được những trải nghiệm đó. Và chúng ta nên nhớ lại thời điểm mà bản thân còn là những đứa trẻ đã từng cảm nhận như thế nào, đã từng mong muốn được đối xử ra sao. Hãy đứng dưới góc nhìn của một đứa trẻ cùng với trái tim bao dung và thấu hiểu của một người lớn để giao tiếp và đối đãi với các em nhé. Châu nghĩ rằng hơn ai hết, chính bản thân của chúng ta cũng đã từng có suy nghĩ khi lớn lên mình sẽ trở thành một người như ông A, chị B, hoặc là mình sẽ không bao giờ trở thành người như anh X hay bà Y. Rồi kết quả của bạn đúc lại cho đến thời điểm này là gì? Mình hy vọng các bạn sẽ không phải thốt ra câu có một ngày mà mình không ngờ bản thân mình lại trở thành người mà trước đây mình nói rằng sẽ không như vậy. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe suy nghĩ của mình. Còn các bạn nghĩ gì? Hãy để lại bình luận cho mình biết nhé. Nếu các bạn cảm thấy đồng cảm và thích lắng nghe nhiều điều hơn nữa kênh radio của mình thì hãy để lại cho mình một lượt thích và một đăng ký nhé. Cảm ơn các bạn lần nữa. Chúc các bạn ngủ ngon. Bye bye.